chơi này buồn ngủ ghê trời, cái gì không biết trong này. Huấn luyện viên Ba Rọi á, toàn đưa ra những chiến thuật mà nói chung là chiến thuật là cũng là bét lắm á. Ba Rọi nè, Shinra support, đó là chiến thuật của Ba Rọi đề ra đó. Đó là huấn luyện viên của chúng tôi đó, vừa được đánh mà vừa làm được huấn luyện viên. Em đừng spam nữa, tôi đã cho anh em thoải mái rồi, còn spam nữa, spam tôi. Nổ tiếp lên nào Minas, lấy cái động lực dùng skill tàn hình tiếp. Thôi các ông đừng chọc tôi coi, tôi đang cố gắng gì là giữ cái đầu lạnh để ngày mai đánh giải nữa. Ngày mai là cơ hội cuối rồi, cứ ngồi chọc. Giờ mình tàn hình kiểu gì mình cũng phải đánh nó thôi. Mình không đánh nó thì hồi tim mình nát. Vậy á, thành hơi giống nãy á, thì mình cứ để nó thấy là nó đù lên, nó bám, nó bắt. Anh cho em biết cảm nghĩ của mình về trận thua SML với anh Vũ Ca hôm qua đi ạ. Thì anh em tôi thua là chuyện bình thường. Mình thua team mình mà, chứ mình đâu có thua người ngoài đâu. Nếu là người ngoài, nhưng mà bên tôi gặp bên gặp mất hay là gặp anh Muội nè, thua vì mấy cây đó. Còn trong team tôi thua là không có chuyện gì á, chỉ chọc cái là bỏ qua thôi. Mất thì nó hay chọc. Có gì đâu cay, quá thua thì mình biết là mình gà thôi, chứ có cảm nhận gì đâu, có cảm nghĩ gì đâu. Mai mấy giờ đánh? Mai là như là đánh buổi tối. Mai là trận buổi tối với lại hấp 7 giờ tối. Sao không che hạt lên răng hàng về nữa về nhóc? Thì tem tôi chỉ định là phải đánh răng Việt Nam. Tem tôi chỉ định là phải đánh răng Việt Nam chứ không có đánh răng Hàn. Đánh răng Hàn là tôi đánh lâu rồi. Thì sếp chỉ định là phải đánh răng Việt Nam. Gì vậy? Anh Minas ơi, năn nỉ anh Quayon ở lại đi anh. Ôi sao mấy ông biết Quayon nào vậy? Quayon có đi đâu, chung là vẫn phải đánh hết mùi chứ. Thì mà chung là team lập ra chứ không thì chung là đang trong mùa giải thì sao mà out được. Chắc không là về rồi. Toàn mấy ông đánh mò mà.
Anh ơi, FQ còn cơ hội vào top 4 không? Có. Thì ngày mai đó, ngày mai mà thua hấp là hết cơ hội á. Ngày mai thắng hay hấp, xong rồi thắng CR, thắng John, CR còn John nữa là vô luôn á, vô top 4. Chung là còn cơ hội cứ đánh thôi. Vậy Ren vẫn ngao đó, anh mò gì mà mò. Thì đó là ao thì chuyện của người ta. Thì Ren vẫn ao M thì chung là trong team họ sao thì tôi cũng không biết. Còn ví dụ mà tôi đã lỡ theo rồi tôi phải theo thôi, xong rồi giải rồi mới tính tiếp. Mấy ông này Hoa Ren hôm nay đánh CR gặp Ren đúng không? Hôm nay là xem giải CR hay cái Ren nào qua đó tôi cũng không biết nữa. Anh em đừng có hỏi tôi chuyện của team người khác thì tôi không biết. Top 4, trong top 4 thì được cái gì thế anh? Nghe kiểu quan trọng thế. Thì quan trọng chứ sao không? Bây giờ ông top 4 này, ông top 4 là vào top 4 là sẽ được vào đánh layoff. Layoff là được đánh ở như là sân vận động vậy đó, nguyên cái sân vận động lớn, cái hành tráng là nó tổ chức ở đâu đó. Thì khi đó là nó giống như là cái buổi layoff gì đó, cho như là mở vé là đặt chỗ rồi cho mấy ông là giống như là cái buổi layoff này để có thể gặp gỡ các tuyển thủ xuất sắc nhất ở Việt Nam mình. Lúc đó là có thể giao lưu và xem trực tiếp tại cái sân vận động đó. mấy chế Thì đó, cái top 4 nó mới có vô được top 4 này mới vui. Nó mới thì nó mới quan trọng á. Như là mình được thể hiện trên còn game thủ thì game thủ được thể hiện trên sân khấu như là cái bước thường lên ngồi lên sân khấu là dễ bị tâm lý lắm nha. Ngồi lên sân khấu là dễ bị tâm lý lắm. Tôi trải qua rồi tôi biết. Như là vào top 4 thì sẽ được đánh layoff. Nếu mà thắng thì được đánh ở sân chơi mở rộng khác nữa, như là thắng cái này là thắng cái giải Việt Nam mình, sau đó sẽ đi đánh GBL và đánh đâu đó tổ chức không đâu tôi cũng biết nữa. Năm nay tổ chức ở đâu không biết. Năm sau nữa nếu nó mà thắng nữa thì đánh quay cạn thì sẽ tiếp tục đi chung kết thế giới.
vào top 4 là không có được đánh tiếp à. Trời, đánh tiếp chứ. Thì tôi nãy tôi nói rồi đó, tôi đánh thắng. Tôi nói là đánh thắng là sẽ được đi này đi nọ, đi mở mấy cái sân chơi mà nó hoành tráng hơn. Vào top 4 phải đánh chứ. Phải đánh và tìm ra một đội thắng để mà có cơ hội để mà đi và đi tìm mấy cái sân chơi nào nó hoành tráng hơn. Welcome to Summoner's Rift. Từ từ. 30 seconds until minions spawn. Minions have spawned. Chà. Nó còn mình. Gì ghê à, điên này luôn á. Ghê hả? Không được ăn tốn cái lát luôn trời.
Về cái gì? Về cái gì không biết nữa. Dạ, tới mình về nè, tới mình về nè. Ngủ thôi. Mất cái xe đâu rồi. Trời ơi, ông kia đâu rồi? Chết luôn kìa. Double kill. An ally has been slain. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Thôi trước e luôn. What the fuck? Hay lắm. Tốt gì à?